Chào các bạn, ở tập này mình sẽ bắt đầu với thành cổ Quảng Trị. Sau đó chạy theo đường Hồ Chí Minh Đông rồi tham quan ngôi nhà của Đại tướng Võ Nguyên Giáp. Cuối ngày mình tiếp tục tới Phong Nha và nghỉ tại homestay của chú Hồ Khanh, người đã phát hiện ra hang Sơn Đồng, hang động lớn nhất thế giới. Buổi sáng ở Quảng Trị rất yên tĩnh. Mình đi từ nhà khách sang thành cổ chỉ mất 2 phút bằng xe máy. Đi bộ thì chắc là 7 phút thôi. Thành cổ Quảng Trị được xây dựng từ đầu thế kỷ 19 dưới thời vua Gia Long. Ban đầu là một trung tâm hành chính và quân sự quan trọng của Triều Nguyễn. Sau này, nơi đây trở thành một trong những chiến trường khốc liệt nhất trong chiến tranh Việt Nam. Trận chiến nổi tiếng nhất diễn ra vào năm 1972, thường được gọi là 81 ngày đêm thành cổ Quảng Trị. Trong suốt gần 3 tháng, khu vực nhỏ bé này phải hứng chịu một lượng bom đạn khổng lồ. Có tài liệu ghi lại rằng mỗi mét vuông đất ở đây từng phải chịu hàng trăm cân thuốc nổ. Rất nhiều chiến sĩ đã hy sinh ở đây. Ngày nay, toàn bộ khu thành cổ được coi như một nghĩa trang không tên vì dưới lòng đất vẫn còn hài cốt chưa thể quy tập đầy đủ. Đi bộ trong khuôn viên thành cổ, mình thấy không khí rất chậm. Không ồn ào, không đông đúc. Chỉ có cây xanh, những bức tường còn sót lại và đài tưởng niệm ở trung tâm. Mình nghĩ đây là một nơi mà nếu có dịp đi qua Quảng Trị, các bạn nên vào. Dành khoảng 1 tiếng đi bộ chậm rãi, đọc các bảng thông tin và cảm nhận lịch sử theo cách riêng của mình. Trên mảnh đất cỏ xanh non tơ xin chứa vô tình với người hy sinh cho hạnh phúc. Dãy thành cổ mình chạy vào Đông Hà, qua công viên Fidel và chụp một tấm hình với tượng của ông Fidel Castro là lãnh tụ Cuba và cũng là nguyên thủ nước ngoài đầu tiên trực tiếp tới vùng giải phóng Quảng Trị vào năm 1973. Và từ đây mình bắt đầu chạy theo đường Hồ Chí Minh Đông. Thật sự là mình rất khuyên các bạn nếu chạy Bắc Nam hoặc Nam Bắc thì nên đi cung đường này. So với quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh vắng hơn rất nhiều, cảnh đẹp hơn, chạy thoải mái hơn và quan trọng là an toàn hơn. Quốc lộ 1A thì đông xe tải, xe khách, vượt ẩu nhiều, khá căng thẳng. Còn bên này thì ổn hơn rất nhiều.
Ở hai tỉnh cũ Quảng Bình và Quảng Trị, đường Hồ Chí Minh chia hai, nhánh Tây và nhánh Đông. Hiện tại chúng ta đang trên nhánh Đông, còn nhánh Tây là cái đường người ta xây chủ yếu theo đường mòn Hồ Chí Minh ngày xưa. Mình có làm 4 video lái xe qua đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, vắng lắm, có chỗ không còn sóng điện thoại, không cây xăng nhiều chục cây, xe hỏng không ai sửa được. Bạn đi cẩn thận nhé. Còn đoạn đường Hồ Chí Minh Đông này thì vẫn có nhiều xe dân. Về cái đẹp thì mỗi đường một kiểu. Chắc nhánh Tây thắng, thiên nhiên gần mình luôn và nó ngoạn mục. Thế cháu tên là gì? Xấu hổ á? Không sao à? Ok, đứng ở đó cũng được. Cháu tên gì? Thế cháu đi mấy nước rồi? Chú ở Việt Nam luôn. Chú sống ở đây. Ok, chú tắt. Lên tivi, lên tivi. Ok, các cháu muốn nói gì cho nhiều Hôm nay mình đi học thêm gặp chú. kết bạn mới ở Quảng Trị này. Quảng Trị à, hello. Quảng Trị hello. Quảng Trị đây là gọi là chỗ gì để à đấy. Bây giờ đi đâu về? Đi học về á? Dạ. Ok, đi an toàn nhá. Quốc lộ không an toàn lắm, nguy hiểm. Đi an toàn nhá. Ok. Muốn thẻ không? Con mua nước. Ok. Nhưng mà mỗi thẻ như nhau, tức là một thẻ bao nhiêu điện thoại quét cái này là được mà, không cần phải từng thẻ một đâu. Cái mã này giống nhau. Cứ đưa cho bố mẹ thấy muốn xem video của chú thì xem nhá. Cảm ơn nhá. Bye bye. Chào cháu lên YouTube. Ok. Được. Cháu lên YouTube nha. Cháu tên gì? Cháu tên gì? Cháu tên Khoa. Ok, Khoa. Cháu tên Khoa luôn. Tất cả 4, 5 người, 6 người tên Khoa. Ok, bye bye nhá. Đi cẩn thận nhá. Trước đây mình đi đường Hồ Chí Minh nhiều lần rồi, nhưng thời điểm này thì một số đoạn đang thi công cao tốc mới nên đường Hồ Chí Minh bị chặn. Mình phải dừng lại hỏi một anh cảnh sát giao thông. Sau khi được giải thích, mình phải chạy lên đoạn cao tốc đang xây vì không còn đường nào khác. Bình thường như các bạn biết, xe máy không được phép lên cao tốc, nhưng trường hợp này thì đặc biệt, và đường cao tốc ấy thì cũng chưa chính thức mở. Chạy trên con đường rộng, đẹp mà chưa chính thức mở này thì cảm giác vừa mình là VIP vừa lạ lắm.
buổi chiều mình tới làng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp sinh ra ở Lệ Thủy, Quảng Bình. Nhưng nhà ông ấy thì hơi khó tìm. Chú ơi, cho cháu hỏi. Chú ơi, cho cháu hỏi tham quan nhà Tướng Giáp ở đâu ạ? Đó Ở đâu à? đi là coi lần ngược qua đó là ra Tượng Giáp. Dễ phải hay trái à? Đi trái, Dạ. trái là coi là lên đến đó là coi Tượng Giáp đấy. Tức là dễ ở đâu à? Qua là coi là qua cái khúc là coi cua ni không rồi lật trái là theo đang là coi qua phải. Vâng. Sau 20 phút khó khăn, mình lại tìm được nhà. Đại tướng Võ Nguyên Giáp là vị tướng nổi tiếng nhất trong lịch sử Việt Nam. Ông là tổng tư lệnh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam và là người chỉ huy nhiều chiến dịch quan trọng. Trận Điện Biên Phủ năm 1954, dưới sự chỉ đạo của ông, đã đánh bại quân đội Pháp và chấm dứt chế độ thực dân tại Đông Dương. Anh chị ơi, ở đây có phải cho tham quan không ạ? Nhưng mà mình có phép đi xe hơn đúng không ạ? Anh bỏ Thế- anh đi- bỏ dọc cái đường này nữa. À, tức là đi hết đường để xe chứ không phải ở ngoài kia đúng không? Dạ dạ Vâng. để nhà nhà đấy. À vâng. Nhưng mà đi cái chỗ bức tường màu xám đúng không? Hay là Nhà đấy nhà. à dễ ở đây à? Ừ, nhà lưu niệm em bỏ dọc đường đó cũng được, tại nó cái chỗ dính đó đấy. Đầu cái chỗ dính đấy. À cái cổng kia à? À vâng vâng. Thế rồi. Cảm ơn. Mình biết về ông ấy qua sách từ trước khi sang Việt Nam rồi. Vậy đứng trước căn nhà nhỏ giữa vùng quê yên bình, khi không có người khác xung quanh, mình thật sự thấy xúc động. Có 70%, nâng tổng số doanh nghiệp được miễn thuế từ thị trường này lên 8 doanh nghiệp. Hiện Mỹ là một trong 5 thị trường tiêu thụ cá tra lớn nhất của Việt Nam. Rời Lệ Thủy, mình qua thêm thành cổ Đồng Hới.
Thật ra bây giờ không còn nhiều, chỉ còn lại một số đoạn tường và cổng thành. Nhưng nếu đi qua Đồng Hới thì dừng lại vài phút cũng thú vị, coi như thêm một dấu mốc lịch sử trên hành trình của mình. Sau đó mình tiếp tục chạy về phía bắc hướng Phong Nha. Cảnh bắt đầu chuyển sang núi đá vôi, sông suối và những cánh đồng rộng. Cuối ngày mình tới homestay của chú Hồ Khanh, người đã phát hiện ra hang Sơn Đồng khoảng 30 năm trước đây khi còn đi rừng kiếm trầm.
Mình từng ở nhà chú Hộ Khanh tình cờ vào năm 2021. Còn lần này thì đặt phòng trước. Mỗi phòng tách riêng gọi là bungalow giá 600.000 một đêm. Có phòng tắm riêng, cách bờ sông chỉ vài mét. Mỗi phòng này có 2 giường, rất rộng rãi và yên tĩnh. Theo mình thì đây là một mức giá quá tốt cho vị trí và không gian như thế này. Ngoài ra, cũng có vài lựa chọn khác, rẻ hơn, ngay trong homestay của chú Khanh. Nếu các bạn thấy video hay thì nhớ bấm thích, đăng ký kênh và để lại bình luận cho mình nhé. Để xe ở đâu nhỉ? Để xe ở đâu nhỉ? Vào trong á? À ok. Xin chào.
Cảm ơn mọi người rất nhiều. 8 giờ mỗi tối thứ bảy có video mới trên kênh của mình nhá. Ở video tiếp theo, phần 3, mình sẽ cùng các bạn khám phá Đồng Phong nha. Ngồi uống trà và trò chuyện với chú Hồ Khanh. Qua thăm cột mốc km 0 của đường mòn Hồ Chí Minh lịch sử ở Nghệ An. Rồi chạy xe bên trong thành nhà Hồ luôn. Một di tích lịch sử không quá nổi tiếng với khách du lịch, nhưng nằm trong danh sách của mình suốt 8 năm nay. Cuối cùng là dừng chân tại homestay xịn nhất mà mình từng ở tại Pù Luông.